Cùng tết tóc dịu dàng mùa thu, các bạn buộc tóc nửa đầu rồi lộn tóc từ ngoài vào trong. Phần tóc ở bên dưới này thì mình sẽ chia làm 3 phần bằng nhau. Tóc ở bên phải thì mình luồn qua cái phần lọn ở bên trái. Còn tóc ở bên trái thì mình sẽ luồn qua cái lọn tóc ở bên phải. Phần tóc ở bên dưới này thì mình sẽ tết xương cá nha. Kiểu tết xương cá này thì chắc hẳn là bà nào cũng biết rồi phải không nào? Sau khi mà đã tết được xương cá rồi ấy, thì mình sẽ chỉnh cái phần lọn tóc xương cá này to ra để cho nó bồng bềnh hơn nhá. Cùng ngắm nhìn thành quả này. Kiểu tóc thứ hai là buộc tóc đuôi ngựa cao phồng. Các bà chia đôi phần tóc ra rồi buộc thành hai bím tóc cao lên nhé. Cách làm này thì sẽ làm cho cái mái tóc của chúng ta nó được phồng và cao hơn nè. Chia được hai bím tóc bằng nhau rồi thì các bạn sẽ cột lại thành một nha. Rồi mình sẽ chia đôi tóc ra, lộn tóc từ ngoài vào trong như thế này. Lấy thêm một chiếc kẹp càng cua và kẹp vào đây để tạo độ phồng cho tóc. Cùng ngắm nhìn thành quả nhé.